Hello, hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ quay trở lại với những đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Đây là một trong số những đơn vị mà nhận được ít các video clip của mình ở trên kênh của mình. Và cũng khá là có nhiều anh em mong muốn là đi theo cái đường xe tăng chiến đấu chủ lực làm đơn vị chính ở trong cái tài khoản của các bạn. Cho nên là video clip ngày hôm nay mình sẽ lên cái video này để cho những người chơi chúng ta cũng có thể tham khảo. Và đây là cái hướng dẫn của mình. Ngoài ra thì anh em có những hướng dẫn như thế nào, có cách chơi như thế nào nó hay hơn thì chúng ta cũng có thể để lại phần bình luận nhé. Và trước khi đi vào phần tiếp theo của video clip thì hãy cho mình một like, share và ủng hộ mình. Ok, rồi let's go. Trước tiên thì để tiến hóa được lên một đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực thì các bạn có thể chơi các dòng xe tăng hạng trung hoặc là xe tăng hạng nặng của cả ba phe đều được. Thì mỗi một dòng xe tăng hạng trung hoặc xe tăng hạng nặng như vậy nó sẽ có thể tiến hóa được lên xe tăng chiến đấu chủ lực. Thế thì trong cái trò chơi game này mình khuyến nghị các bạn cách tiếp cận để chúng ta có thể dễ dàng nhất cho cái giai đoạn khởi đầu là chúng ta nên chọn các dòng xe tăng chiến đấu chủ lực của Đức hoặc là xe tăng chiến đấu của chủ lực của Liên minh Tự do. Hai cái dòng này nó có tốc độ huấn luyện nhanh, sở hữu độ cơ động lớn và hỏa lực cũng là vừa phải, tốt, cho nên chúng ta có thể chơi được. Riêng đối với dòng xe tăng chiến đấu chủ lực của Liên minh Tự do thì nó xuất phát từ xe tăng hạng nặng của Liên minh Tự do hoặc xe tăng hạng trung. Thì nếu như các bạn chọn xe tăng chiến đấu chủ lực của Liên minh Tự do thì mình khuyến nghị các bạn có thể chọn xe tăng hạng nặng của dòng liên minh này để có thể làm đơn vị khởi đầu. Thì dòng xe tăng hạng nặng này nó có một cái đặc điểm, đó là có thể có khả năng tấn công các công trình, tấn công căn cứ của người chơi, được gây ra được sát thương cao hơn trong giai đoạn khởi đầu. Tuy nhiên cái này nó cũng chỉ tồn tại giúp cho các bạn trải qua 75 ngày đầu tiên với những cuộc chinh chiến ở bản đồ cấp độ 1, bản đồ cấp độ 2 hoặc là bản đồ cấp độ 3 nó dễ hơn thôi. Còn về sau này khi mà tiến hóa lên xe tăng chiến đấu chủ lực thì cái khả năng tấn công các công trình phòng thủ hoặc là căn cứ của người chơi thì nó lại được phân bố đều cho cả ba phe, ba đơn vị của cả ba phe, cho nên là nó sẽ không có nhiều ý nghĩa về lâu dài. Nhưng mà nếu như các bạn đam mê về xe tăng đó thì chúng ta vẫn có thể chọn được. Còn ngoài ra thì các bạn có thể chọn dòng xe tăng chiến đấu chủ lực của Sư đoàn Tiên phong. Còn riêng đối với xe tăng chiến đấu chủ lực của Đảng Trật tự thì cái này chỉ là cái lựa chọn sau cùng, sau khi mà các bạn đã hoàn thiện được một trong hai cái đơn vị xe tăng kia. Và nếu như chúng ta thích, đam mê thì chúng ta chơi thêm. Còn mình sẽ không khuyến nghị các bạn chơi xe tăng này ngay trong giai đoạn đầu, bởi vì tốc độ huấn luyện của nó khá là chậm. Nó sẽ ảnh hưởng đến cái trải nghiệm của các bạn rất lớn. Ok. Rồi, đấy là lựa chọn đơn vị đầu tiên. Đấy, sau khi mà các bạn đã có được đơn vị chính thì chúng ta sẽ tập trung nâng cấp sĩ quan. Ở trong giai đoạn đầu của trò chơi thì một cái sĩ quan mà mình khuyến nghị cho các bạn chọn ngay trong giai đoạn đầu đó chính là cô nàng Lady Shadow. Ở đây chúng ta sẽ có hai lựa chọn và nó sẽ khiến cho chúng ta cảm thấy bị bối rối. Đó là lựa chọn cô làng Dạo Anh này hay là cô làng Anh Hùng Nhân Dân để giúp chúng ta đi phần chơi chiến dịch nó dễ hơn. Thế này, cái này là tùy vào từng người chơi. Mình vẫn nghiêng về việc là chúng ta sẽ lựa chọn cô nàng Lady Shadow này là sĩ quan đầu tiên cho đơn vị xe tăng của chúng ta. Điều đó đồng nghĩa với việc là tất cả các tượng vàng mà các bạn kiếm được sẽ đầu tư vào cô nàng này. Cô nàng này thì mình đã nói rất nhiều ở trong các video clip khác rồi. Thì cô nàng này có khả năng tiến hóa từ thế hệ thứ 1 lên đến thế hệ thứ 5 ngay sau 75 ngày. Điều đó có nghĩa rằng các bạn đầu tư nó sẽ có thời gian sử dụng lâu hơn so với các sĩ quan khác. Còn đối với việc mà chúng ta chơi xe tăng mà lại nâng cấp vào Anh Hùng Nhân Dân, nó sẽ khiến cho chúng ta bị chậm lại trong quá trình hoàn thiện sĩ quan, nhưng mà nó sẽ giúp cho các màn chơi chiến dịch nó dễ hơn, nó dễ thở hơn rất là nhiều. Và dĩ nhiên thì cô nàng Lady Shadow cũng có thể đi được màn chơi chiến dịch. Tuy nhiên với những cái màn chơi mà có pháo binh, sử dụng pháo binh bắn từ tầm xa thì một ô lưới của Antonia nó sẽ khỏe hơn. Rồi sau 75 ngày khi các bạn đã có được sĩ quan này mà ở dạng thức tỉnh thì tốt quá. Và chúng ta sẽ có một cái phần học tập kỹ năng trong giai đoạn đầu tiên này. Thì mình vẫn khuyến nghị các bạn có thể lựa chọn cái kỹ năng của anh chàng cỗ máy tác chiến trong giai đoạn đầu, khi chúng ta có thể mua được anh chàng này ở trong cửa hàng liên minh. Thì kỹ năng này nó sẽ tăng cho sát thương của đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của chúng ta lên đến 15%. Nếu như chúng ta có cấp độ kỹ năng này ở cấp độ
level 5. Và chúng ta cũng có thể học tập thêm một cái kỹ năng khác là kỹ năng dạng cân bằng. Thì các kỹ năng cân bằng này thì do là chúng ta phải học từ những cái sĩ quan mà mình chưa có nhiều điều kiện để đầu tư. Thì các bạn có thể lắp bất kỳ một cái kỹ năng level 1 nào cũng được. Ví dụ như là tăng sát thương và kháng sát thương giống như mình đang có. Hoặc là tăng kỹ năng tăng sát thương kỹ năng sĩ quan của anh chàng này chẳng hạn. Đấy, hoặc là của anh chàng băng hỏa này cũng được. Bởi vì là suy cho cùng thì tất cả đó đều là level 1. Chúng ta có bao nhiêu chúng ta nâng bấy nhiêu. Thế thì cái cặp đôi trong giai đoạn đầu tiên mà chúng ta chơi sẽ là bao gồm là Percy cộng với lại Lady Shadow. Hai cái sĩ quan này. Đấy, là sẽ triển khai tốt cho xe tăng chiến đấu chủ lực trong giai đoạn đầu tiên để chúng ta tham chiến vào các trận chiến ở cấp độ 3. Ok. Và sĩ quan thứ hai, sau khi mà các bạn đã có được Lady Shadow, cô nàng dạ oanh, thì có lẽ mình khuyến nghị các bạn sẽ nên chọn là Margarita hoặc là cô nàng Madame Havoc. Ở đây thì có hai sĩ quan này là khá là phù hợp dành cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Nhưng mà mình nghiêng về cái cô nàng này nhiều hơn, bởi vì cô nàng này sẽ có lợi hơn cho tập đoàn quân của các bạn. Và cô nàng Madame Havoc thì lại có khả năng đánh đơn lẻ, triệt tiêu đối thủ bằng các đòn đánh kỹ năng của mình nó cũng khá là cao. Nhưng mà mình sẽ thiên về việc lựa chọn Margarita đối với những cái máy chủ mới, bởi vì cái kỹ năng của cô là nó giúp cho cái tập đoàn quân, các cái tập đoàn quân được hưởng lợi rất là nhiều. Đó. Ở trong này thì do là mình sẽ sử dụng cô nàng này để làm sĩ quan phụ thứ hai, cho nên là cái kỹ năng mà mình sẽ đầu tư học tập dành riêng cho cô nàng này đấy là chúng ta có thể học cái kỹ năng cân bằng này trước để cho Lady Shadow học tập. Sau đó cái cặp đôi là Percy cộng Lady Shadow sẽ là đơn vị chính, sĩ quan chính trong cái giai đoạn đầu tiên. Và khi các bạn hoàn thiện được bộ kỹ năng thứ hai này, hoặc là kỹ năng thứ ba này, hoặc là kỹ năng thứ tư này, là tùy chúng ta, thì chúng ta có thể sử dụng thay thế cô nàng này thay cho Percy. Một cách học tập kỹ năng khác là các bạn có thể lựa chọn ngay kỹ năng tấn công của cô nàng Margarita cộng với kết hợp với kỹ năng tăng cường độ bền của anh chàng Spanner. Thì đây là những kỹ năng mà riêng của anh chàng Spanner thì chúng ta đã có thể tìm kiếm được anh chàng này ở trong giai đoạn đầu của trò chơi. Ok, tăng lên 30% độ bền trong giai đoạn đầu cũng là một cái lựa chọn không tồi. Đồng thời cộng thêm với 30% hỏa lực khi mà chiến đấu ở trên ngoài cánh đồng, ngoài chiến trường, chúng ta sẽ có khả năng tung ra đòn đánh kỹ năng nó tốt hơn. Rồi, sau khi mà các bạn đã có được đủ lượng tượng vàng để đánh thức được cô nàng Margarita hoặc là cô nàng Madame Havoc, thì cái cặp đôi tiếp theo trong giai đoạn này có lẽ nó sẽ được dùng cho đến khi các bạn tham gia vào cấp độ 4, lần thứ 3 và lần thứ 4 luôn. Và thậm chí khi các bạn đã có được một đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực thứ hai, chúng ta vẫn có khả năng sử dụng cặp đôi này cho đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực lần thứ hai đó. Trong giai đoạn tiếp theo thì chúng ta vẫn chưa có nhiều tượng vàng. Thì đây là những cái bộ kỹ năng dành cho giai đoạn sơ khai của các bạn, khi chúng ta đang trải qua cấp độ 4 lần đầu tiên hoặc là cấp độ 4 lần thứ hai và thậm chí là lần thứ 3. Tướng và kỹ năng chúng ta chưa có nhiều thì chúng ta có thể học tập, thiết lập các cái bộ kỹ năng học tập dành cho hai cái sĩ quan này giống như mình đang khuyến nghị trên màn hình. Thì chúng ta có thể lựa chọn một cái kỹ năng đặc biệt của cô nàng Madame Havoc hoặc là kỹ năng đặc biệt của anh chàng cỗ máy tác chiến. Thì lúc này mình nghĩ là cỗ máy tác chiến của các bạn cũng đã có được cái bộ kỹ năng đặc biệt này rất là ổn rồi. Và chúng ta lấy một kỹ năng tấn công của cô nàng Marie ngay trong giai đoạn đầu đều có rồi. Một kỹ năng tấn công khác của cô nàng Bạch Lang và một kỹ năng phòng thủ của anh chàng Spanner. Tuyệt vời nhá. Ok. Đấy, sau cái giai đoạn này thì chúng ta sẽ bắt đầu đi củng cố dàn sĩ quan dành cho các đơn vị hải quân. Bởi vì chúng ta sẽ phải có đầu tư một chút vào lực lượng hải quân để tham chiến ở trên cấp độ 4. Thì sau khi các bạn đã có được những cái sĩ quan của lực lượng hải quân rồi thì chúng ta lại quay trở lại để đầu tư vào những cái sĩ quan dành cho các đơn vị mặt đất. Và sĩ quan tiếp theo thì mình có thể khuyến nghị các bạn chọn là Madame Havoc hoặc là anh chàng là ông chú Ivankov. Anh chàng này khá là tuyệt vời, vừa tấn công vừa phòng thủ, mọi thứ đều ổn. Và chúng ta có thể sử dụng anh chàng này cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực cũng được, và phòng thủ căn cứ cũng ok. Đó, thì đây là anh chàng thứ 3 dành cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của các bạn. Còn đến anh chàng thứ 4 thì có lẽ là các bạn đã có được một hành trình tốt, một cái khởi đầu tốt đối với chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực của mình rồi. Thì lúc đó thì trò chơi nó sẽ ra mắt những sĩ quan mới, thì chúng ta lại tiếp tục cập nhật về cái video clip dành hướng dẫn chơi các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực cho những người chơi mới về sau. Ok. Còn đối với lại các cái vị sĩ quan ở trong quầy rượu mà dành cho xe tăng chiến đấu chủ lực thì ngay trong thời điểm hiện tại thì mình có thể khuyên các bạn lựa chọn anh chàng Lãng Tử Phiêu Bạt.
làm sĩ quan khởi đầu cho các đơn vị xe tăng của mình. Hoặc là những sĩ quan mới nhất, ví dụ như là anh chàng thợ săn sa mạc. Đây là sĩ quan ở trong quầy rượu rất mới mà nó có thể triển khai được cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực, mà nó đem lại sự hiệu quả mạnh mẽ. Bởi vì chúng ta là những người chơi nông dân, cho nên là chúng ta sẽ cần phải thêm 1,5 năm nữa tính từ thời điểm các bạn đang bắt đầu chơi và bắt đầu xem video clip này thì chúng ta mới có được những sĩ quan như vậy. Cho nên là đôi khi có những người chơi sẽ chơi theo thiên hướng là học tập các kỹ năng mạnh nhất của các sĩ quan quầy rượu, chứ không đi theo con đường đánh thức các sĩ quan quầy rượu. Cái này là tùy vào lối chơi của từng người. Còn nếu như các bạn vẫn muốn theo đuổi một sĩ quan của quầy rượu thì đây là hai cái sĩ quan mà mình recommend, khuyến nghị rất cao dành cho những người chơi mà chuyên về xe tăng, mà đặc biệt là xe tăng chiến đấu chủ lực, để chúng ta có thể lựa chọn ở trong giai đoạn đầu. Ok. Rồi, còn về sau nữa thì có lẽ là nó sẽ là thiên biến vạn hóa, thì chúng ta có được cái gì thì chúng ta sẽ căn cứ vào đó để chúng ta thay đổi và linh hoạt trong cái việc lựa chọn sĩ quan nhé. Và phần cuối cùng không thể thiếu ở trong video clip hướng dẫn lựa chọn sĩ quan, đó chính là việc đi tìm các món trang thiết bị dành cho các sĩ quan này. Thì trong trang thiết bị dành cho sĩ quan, mà đặc biệt là sĩ quan dành cho hai cái sĩ quan mà dành cho xe tăng chiến đấu chủ lực như mình vừa khuyến nghị, thì các bạn có thể lựa chọn những cái món đồ như sau. Món đồ màu vàng đầu tiên là cái khẩu shotgun này. Cái khẩu này nó sẽ tăng cái sát thương kỹ năng sĩ quan, tăng đòn tấn công thường và tăng độ bền của đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Nó sẽ giúp cho cái đòn đánh sĩ quan của các bạn nó sẽ rất là khỏe. Và cái món đồ thứ hai có lẽ là chúng ta sẽ lựa chọn cái món đồ này, vừa tăng hỏa lực, vừa tăng kháng, vừa tăng sát thương. Rất là tuyệt vời. Đồng thời lại tăng kháng sát thương kỹ năng sĩ quan nữa, nó giúp cho trong giao tranh của các bạn nó sẽ thực sự là cứng cáp nhé. Còn đối với những đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực thì chúng ta có thể bỏ qua cái món đồ này. Món đồ này thực ra nó có thể giúp cho cái đơn vị xe tăng của chúng ta bắn nhanh hơn. Nhưng mà nếu như bạn nào mà đi theo thiên hướng học tập các cái kỹ năng sĩ quan cho các đòn tấn công thường thì chúng ta sẽ lấy cái món đồ này thì nó sẽ hữu ích hơn. Còn trong khi đó mình khuyến nghị là các bạn sẽ lựa chọn hai cái món đồ này để cho hai sĩ quan của chúng ta đeo lên. Còn nếu như trong trường hợp mà chúng ta không có món đồ màu vàng thì các bạn có thể lựa chọn cái món đồ màu tím. Thứ nhất là chúng ta sẽ tìm cái món đồ này. Món đồ này giúp cho tăng độ bền và tăng sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 35%, cực kỳ là tuyệt vời. Và cái món đồ thứ hai là chúng ta có thể tăng sát thương và kháng sát thương, hoặc là tăng hỏa lực và kháng sát thương 15%, 17,5% này. Đấy. Thì món đồ tím chúng ta có thể lựa chọn hai cái món đồ này, cũng là rất giá trị, cũng rất khỏe rồi. Ok. Còn cuối cùng, khi mà chúng ta hoàn thiện được các kỹ năng lên đến level 5 thì mình khuyến nghị các bạn có thể học tập các kỹ năng như sau. Nó chuyên về đòn tấn công bằng kỹ năng sát thương kỹ năng sĩ quan nhé các bạn nhé. Đầu tiên là chúng ta lấy kỹ năng cân bằng của anh chàng băng hỏa, sau đó là kỹ năng tấn công tăng cường 40% sát thương kỹ năng sĩ quan của cô nàng tóc đỏ. Và tiếp theo chúng ta sẽ có tăng cường 25% sát thương kỹ năng sĩ quan của cô nàng anh hùng nhân dân, và cộng thêm một kỹ năng cân bằng nữa là tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan từ 15% và kháng sát thương kỹ năng sĩ quan 15% của anh chàng lãng khách tương lai. Với cái lối build này thì chúng ta sẽ đi chuyên theo đường gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan. Một lượt lộ của các bạn, một lượt tung ra kỹ năng của các bạn, nó sẽ khiến cho đối thủ phải khóc thét. Còn ngoài ra thì chúng ta còn có lối chơi liên quan đến các đòn tấn công thường và các đòn bắn thường. Thì có lẽ là mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong video clip tiếp theo, khi mà chúng ta đã hoàn thiện được một bộ kỹ năng, một cặp sĩ quan dành cho một chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực, và chúng ta đang trên con đường để xây dựng thêm một cặp sĩ quan cặp đôi nữa dành cho một chiếc xe tăng khác nữa của chúng ta, để chúng ta chơi hai xe tăng. Thì lúc đó chúng ta sẽ xem xét sau. Ok. Rồi. Với cái hướng dẫn chơi như vậy, với cái lối chơi như vậy và lộ trình như vậy thì các bạn có cảm nhận như thế nào về cái lộ trình này thì chúng ta cũng hãy để lại ở phần bình luận. Và nếu như các bạn đã chọn xe tăng chiến đấu chủ lực làm đơn vị chính trong trò chơi của chúng ta thì các bạn hãy để lại ở phần bình luận về trải nghiệm, về cảm nhận và cách chơi của bạn như thế nào ở phần bình luận, để chúng ta cùng nhau thảo luận thêm và phát triển thêm về cái bài hướng dẫn này nhé. Rồi, cảm ơn các bạn, và đừng quên hãy bấm like, share và subscribe channel của mình. Còn nếu được nữa thì hãy đăng ký làm hội viên để ủng hộ mình nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.